Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gấp một chiếc máy bay Boomerang. Ok, là chúng ta bắt đầu. Khổ giấy ở đây mình vẫn sử dụng khổ giấy là khổ giấy A5 nhé. Đầu tiên thì là mình sẽ gấp lại, đôi lại thành nét ở giữa. Các bạn chú ý gấp cho nó cân chính, cho nó thật chính xác để máy bay có thể bay được. Tiếp theo mình sẽ gấp đôi lại để mình lấy dấu ở giữa. Và mình lấy tiếp một dấu ở giữa nữa ở đây, mình sẽ gấp đôi lại từ điểm này đến điểm này. Sau đó mình gấp vị trí này lại. Tiếp theo mình gấp nhọn vị trí này. Chú ý làm sao cho đuôi cân nhau. Tiếp theo mình sẽ gấp cái nó đến cái điểm này, đường thằng này sẽ nằm trên cái này.
subscribe.